Mình sẽ vẽ Jerry, tôm và Jerry. Các bạn theo dõi mình nhé. Mình sẽ dùng một này chuyện đây. Mình sẽ dùng màu nâu để tô áo này, tô lông này. Đây, màu xanh nâu của tô lông. Tô hết lông lên tận tai này. Sau đó mình dùng màu vàng này. Để tôm bụng này.
đây mình dùng màu này để tô cái tay. Ok xong. Đây mình đã hoàn thành bức tranh tôm Jerry. Cảm ơn mọi người đã theo dõi kênh của mình nhé.